Kính thưa quý vị, mỗi một ngày mà chúng ta đang sống, cho dù là đúng hay sai, thì đều không thể quay trở lại được. Do đó, nếu muốn quãng đời còn lại sống một cuộc đời yên ấm hạnh phúc, thì trong mỗi một giai đoạn tuổi tác khác nhau, hãy học cách nhìn rõ một vài chuyện, tránh xa một vài người. Xã hội rất thực tế, con người càng thực tế hơn. Có những người bám lấy bạn và đối xử tốt với bạn, không phải vì bạn tốt mà vì bạn có tiền, có quyền, và nói phũ phàng hơn là có thể tận dụng được. Người khác bỏ rơi bạn và coi thường bạn đơn giản vì bạn không có tiền và không có gì để lợi dụng. Nhưng thực tế họ không biết rằng vì bạn không muốn lộ chân tướng cao nhân. Vì vậy, khi đến tuổi trung niên, trách nhiệm lớn nhất của chúng ta là bảo vệ tiền, sức khỏe và thời gian của chính mình. Dù bạn có nhiều bao nhiêu, cũng không được thoải mái tiêu xài hoang phí cho những người không đáng. Nếu không, bạn sẽ mất nhiều hơn là được. Kính thưa quý vị, ngạn ngữ Trung Hoa có câu 20 là thành niên, 30 là lập nghiệp lập gia, 40 không còn phải lo lắng ưu phiền, 50 chấp nhận số phận trời ban. Một người có thể biết mệnh và phân biệt đúng sai ở tuổi trung niên. Vì thế, khi đến tuổi này mới biết được người nào nên kết thâm giao và người nào cần phải tránh xa. Sau đây là 5 kiểu người tuyệt đối nha, không nên kết giao hay lãng phí tiền bạc tình cảm để tránh hối hận không nguôi. 1. Người hay lợi dụng. Đọc ngàn cuốn sách không bằng đi ngàn dặm xa. Đi ngàn dặm xa không bằng đọc vì vô số người. Khi ở độ tuổi 40, cho dù không có hỏa nhãn kim tinh, nhìn thấu vạn vật, nhưng ít nhất bạn cũng có thể phân biệt đúng sai, tích lũy được một số kinh nghiệm trong đối nhân xử thế. Từ đó, bản thân có thể dễ dàng nhận ra những kẻ so đo tính toán. Đặc điểm của những kẻ hay so đo tính toán, lợi dụng rất dễ nhận ra. Khi bạn có giá trị lợi dụng, họ sẽ nịnh bợ bạn, tìm đủ mọi cách tiếp cận bạn. Nhưng khi bạn gặp khó khăn, họ sẽ quay đi coi như không quen biết, thậm chí còn nhân cơ hội này để đổ thêm dầu vào lửa. Loại người này là loại đáng hận nhất. Cố gắng tránh xa càng sớm càng tốt, bởi một khi xảy ra xung đột về lợi ích, họ sẽ lập tức trở mặt. Những kẻ tiểu nhân họ cho rằng thế giới này không thể duy trì bằng tình cảm mà bằng lợi ích. Bạn bè đối với họ thì chỉ là công cụ mưu lợi mà thôi. 2. Người không giữ chữ tín. Những người có lời nói và hành động không thống nhất, nói một đằng làm một nẻo, nhất định là phải tuyệt giao. Bởi vì ai cũng phải chịu trách nhiệm với lời nói của mình. Nói được mà không làm được là thất tín. Ở bên cạnh những người như vậy, 100% là không có cảm giác an toàn. Việc có sao nên nói vậy. Những người cố tình nói ngon nói ngọt, lừa gạt người khác, trong và ngoài không như một, chắc chắn là có ý đồ xấu. Ngôn vi tâm thành, lời nói như là tiếng lòng. Những người nghĩ sao nói vậy, trong ngoài như một, thẳng thắn vô tư mới dễ giao thiệp. Ngược lại, những kẻ nói không đi đôi với làm nên tuyệt giao vẫn hơn. 3. Người vô ơn. Những người nhận sự giúp đỡ từ người khác và nghĩ đến việc báo đáp là bậc quân tử. Ngược lại, đó chính là kẻ tiểu nhân. Thản nhiên nhận ân huệ,
nhưng không bao giờ có suy nghĩ báo đáp. Một số người không chỉ đòi hỏi người khác giúp đỡ mà còn lấy oán báo ơn. Những người như vậy giống như là người nông dân và con rắn, cho ăn nhưng rồi bị cắn lại. Theo quan điểm của họ, mối quan hệ giữa các cá nhân chỉ bao gồm lợi ích và không có tình cảm. Sau khi đạt được mục đích, họ sẽ qua cầu rút ván. Người xưa nói, người biết báo ân cũng là bậc hiền nhân. Còn người ta có thể nghèo, nhưng nhất định không bao giờ được sống vô ơn. Chứ đừng nói đến chuyện mà báo thù, vì đó là điểm mấu chốt cơ bản nhất của việc làm người. Trong cuộc đời, dù bạn 40 hay 50, bạn cũng hiểu ai là tri kỷ, ai chỉ là khách qua đường. Do đó, hãy làm bạn tốt của quý nhân và tránh xa những kẻ sẽ mang lại tai họa cho mình. 4. Người tính toán. Người có phúc không cần toan tính, người vô phúc tính toán cũng bằng không. Không chỉ là chuyện tiền nong, có những người không chấp nhận ai làm lãng phí thời gian của họ, nhưng lại không ghi nhận công lao của người khác. Họ đa phần thiếu sự đồng cảm và thấu hiểu, không biết bao dung. Nội tâm chỉ quan tâm chính mình, không dễ dàng tha thứ cho sai lầm của người khác. Họ là những người theo chủ nghĩa vị kỷ. Loại người này không đáng tin cậy. Lúc nhờ vả người khác thì nài nỉ người khác nhờ vả lại, nhất định sẽ từ chối. Đương nhiên, họ chỉ dám ăn hiếp kẻ yếu thôi, không dám đụng vào kẻ mạnh. Vì vậy, để thoát khỏi những người như thế thì cần phải nâng cao sức mạnh của bản thân, nâng cao lòng tự trọng và dứt khoát buông bỏ để tránh hậu họa sau này. 5. Kiểu người tôi là vậy đó. Người nói chuyện làm tổn thương người khác, rồi lấy cớ là ôi tính cách tôi là vậy đó, tôi có chút thẳng thắn, để bao biện. Tốt nhất nên tránh xa. Loại người này trông có vẻ là tính cách thẳng thắn, trên thực tế là người vô cùng ích kỷ, không quan tâm đến cảm nhận của người khác. Rõ ràng có thể nói lời dễ nghe hơn, nhưng lại càng muốn tuôn ra những lời lẽ thâm độc. Ông bà ta gọi đó là loại giết người không gươm dao. Họ thích bắt đầu câu chuyện kiểu ngại quá, tôi nói thẳng cậu đừng có để bụng nha. Trong đầu bọn họ thì đang nghĩ thầm, tôi có thể chửi cậu, nhưng cậu chửi lại tôi là không phải phép đâu đó nha. Họ cho rằng bản thân là thẳng thắn, thật ra là loại tính cách luôn cho mình là đúng, chưa bao giờ nghĩ đến việc người nghe có tiếp nhận hay không. Loại người này đa số đều bị khiếm khuyết sự chừng mực trong giao tiếp người với người. Chưa được cho phép thì đã vượt biên giới, xâm phạm sự riêng tư cũng như là sự nhạy cảm của người khác. Trong những mối quan hệ, chúng ta không nhất thiết phải làm người mà ai ai cũng yêu mến, nhưng ít nhất phải làm người không để bị ai ghét. Học được cách kiềm chế bản thân, đặt người khác ở trong lòng, chính là chúng ta đã xây dựng được nền tảng cơ bản cho những mối quan hệ tốt đẹp. Kết lại, tôi muốn khẳng định đến quý vị rằng lựa chọn bạn bè giống như mình lựa chọn chính cái vận mệnh và cuộc đời của mình đó. Chọn đúng bạn, đường đời nó sẽ dễ bước. Chọn sai bạn, đường đời nó sẽ gian nan. Có 4 kiểu bạn ai cũng nên có trong cuộc đời của mình. Thứ nhất, người biết đánh giá cao bạn. Vào thời điểm mà bạn gặp khó khăn, sẽ sẵn sàng trợ giúp mà không vụ lợi. 2. Người có năng lượng dồi dào tích cực. Họ luôn khích lệ khi bạn gặp chuyện ưu tư. 3.
Người có thể dẫn đường để bạn bước qua bùn lầy, đi qua tăm tối và hướng tới những điều tốt đẹp. 4. Người biết phê bình bạn, sẽ nhắc nhở bạn đúng lúc đúng chỗ, đốc thúc giám sát để bạn không trở thành kẻ tự phụ. Đây mới là quan trọng. Kết giao với 4 kiểu bạn bè như vậy, cuộc sống của chúng ta sẽ càng trở nên tốt đẹp. Bởi những người bằng hữu tốt sẽ giống như những kho báu vĩnh cửu, giúp đời ta trở nên phong phú và giàu có. Kính thưa quý vị, phần chia sẻ của tôi đến đây là hết. Nếu như quý vị thấy hay, hãy like và chia sẻ gieo hạt cho nhiều người được biết. Quan trọng, nhớ đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để nhận những bài tiếp theo. Và quý vị cũng nên cho tôi biết rằng ý kiến của quý vị là như thế nào. Nhưng cũng đừng quên rằng khi chọn bạn cũng là thời khắc ta khảo nghiệm chính bản thân mình. Chỉ khi đối xử tử tế với người khác, ta mới có tư cách nhận lại những điều tốt đẹp. Xin cảm ơn tất cả quý vị.